Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 48, sau khi Vương Lâm đi tới Vô Phong Cốc, anh ấy đã liền lấy mạng Đằng Cửu và thu linh hồn hắn ta lại để luyện chế ma đầu. Cũng trong lúc đó, ở tại địa điểm hạch tâm khác, Đằng Lục rất nhanh đã nhận được tin Đằng Cửu và Đằng Bát bỏ mạng. Bởi vậy, cảm giác nguy hiểm ập tới, hắn ta rất nhanh đã phóng người đi rời khỏi nơi này và hướng về Đằng Gia Thành. Cũng trong lúc đó, Vương Lâm sau khi lấy mạng Đằng Bát đã liền hướng về phía tông môn nơi mà Đằng Lục được bồi dưỡng. Rất nhanh, phá trận pháp ở tại nơi này, Vương Lâm liền đi vào bên trong. Thế nhưng vừa tới đây, anh ấy đã phát hiện có người bỏ chạy. Ngay lập tức, Vương Lâm cũng liền đuổi theo hắn ta. Rất nhanh, Đằng Lục đang phi hành đột nhiên cảm thấy một cỗ sát khí ập tới. Bởi vậy, tốc độ của hắn liền gia tăng tới cực hạn. Đáng tiếc, hắn ta vẫn bị cực cảnh đánh trúng và phế mất hai chi. Liều mình, tên này liền thiêu đốt linh hồn gia tăng tốc độ rồi bỏ chạy. Thấy vậy, Vương Lâm lập tức gọi Hứa Lập Quốc cùng ma đầu thứ ba ra đuổi theo hắn. Lấy ra cốt kính, Vương Lâm liền phóng công kích về phía tên kia, cuối cùng là lấy mạng hắn rồi hút lấy thần hồn của tên kia. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, Đằng Ngũ không giống với những người còn lại, ngay khi nhận được tin xấu, hắn ta đã liền rời đi. Lúc này, bên cạnh hắn đang là hai nữ tu vô cùng xinh đẹp, cả ba người đang dùng tốc độ nhanh nhất mau chóng bay về phía Đằng Gia Thành. Thế nhưng, đang phi hành, hắn ta đột nhiên quay đầu lại thì thấy phía sau mình xuất hiện một đám mây đen ùn ùn kéo tới. Sau đó, thân ảnh của Vương Lâm từ từ xuất hiện. Thấy vậy, tên kia cũng dừng lại, sau đó đứng nhìn Vương Lâm. Nói vài lời võ mồm, hắn ta liền phóng ra công kích thẳng về phía trước. Đáng tiếc, Vương Lâm đã liền tránh né hết. Sau đó, Vương Lâm hóa thành đám mây đen và bao phủ hắn ta lại bên trong. Trong lúc Đằng Ngũ còn đang trợn mắt há mồm, màn sương đen này đột nhiên hạ xuống với một tốc độ khó có thể tưởng tượng, nháy mắt bao trọn hắn. Tích tắc sau, Vương Lâm đã lấy mạng tên kia mang theo nguyên anh và hồn phách của Đằng Ngũ từ trong cơ thể hắn bay ra. Cùng lúc này, một tiếng gầm vang từ hướng Đằng Gia Thành truyền tới. Cùng lúc đó, Đằng Hóa Nguyên đã cả thân mình giống như tia chớp xuất hiện. Lão cảm nhận được hơi thở của Đằng Ngũ đã biến mất. Cùng lúc đó, một thứ gì đó đè ép khiến nội tâm lão run rẩy. Khi Đằng Hóa Nguyên tới, mà sương đen trên bầu trời đã rất nhanh tụ lại, sau đó dần dần hiện ra một người, đó chính là Vương Lâm. Trong khoảnh khắc đó, anh ấy chỉ lạnh lùng liếc mắt nhìn Đằng Hóa Nguyên một cái, khóe miệng hiện lên một nụ cười tàn nhẫn, thân hình trong tích tắc đã biến mất. Thấy vậy, Đằng Hóa Nguyên tức giận, lão ta cũng ngay lập tức dùng ngọc giản kêu gọi Đằng Tứ cùng những tên hạch tâm trở về Đằng Gia Thành. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, Đằng Tứ sau khi nhận được thông tin cũng lập tức rời đi. Lúc này, hắn đang dẫm lên phi kiếm rất nhanh phi hành. Vừa đi, hắn ta vừa lẩm bẩm, những ngày gần đây, tộc nhân liên tiếp tử vong, trong đó còn có cả thân đệ đệ của hắn. Thế nhưng lần này, hắn không về Đằng Gia Thành mà đi tìm người đã lấy mạng đệ đệ của mình, hắn quyết tâm đi tìm hung thủ báo thù cho đệ đệ. Đáng tiếc, thù này hận này hắn không thể báo, bởi vì lúc này khi hắn không chú ý tới, giữa không trung có một đám mây đen đang dần dày đặc hơn. Sau đó, trước mặt Đằng Tứ xuất hiện một thân ảnh, đó chính là Vương Lâm. Rất nhanh, hắn ta đã liền hỏi Vương Lâm chính là người lấy mạng đệ đệ của mình phải không? Và tất nhiên, Vương Lâm đáp lại một cách vô cùng lạnh lùng, những ai họ Đằng đều phải bỏ mạng. Nghe vậy, tên kia vô cùng tức giận. Rất nhanh, hắn ta đã liền phóng ra công kích về phía Vương Lâm. Nhất thời, cuộc chiến gay cấn cũng diễn ra. Thế nhưng đáng tiếc, mạnh mẽ cỡ nào thì cuối cùng hắn ta cũng vẫn không thể làm gì được Vương Lâm. Kết cục cuối cùng, hắn ta vẫn là bỏ mạng. Cứ thế, 7 hạch tâm đệ tử của Đằng Gia đã có 5 người bỏ mạng, chỉ còn có 2 người, đó là Đằng Tam và Đằng Nhất. Cũng trong lúc đó, ở tại nơi xa, Đằng Tam đang dẫn theo 2 người vội vàng bay đi. 2 người này, trong đó có một người chính là Vương Trác. Lúc này, Đằng Tam đang muốn con gái mình là Đằng Tú Tú rời xa Vương Trác, thế nhưng Đằng Tú Tú lại không chịu. Thấy vậy, Đằng Tam tức giận, liền truyền tống 2 người đến một địa phương khác. Làm xong, hắn ta lặng yên đứng chờ Vương Lâm đang lặng yên phía xa. Rất nhanh từ trên tay hắn, một thanh phi kiếm đã liền xuất ra, ngắm cây kiếm nơi có linh hồn của vợ mình ở trong đó một hồi. Sau đó, thân hình hắn ta liền phóng thẳng vào màn sương nơi Vương Lâm đang ở đó. Trong nháy mắt, một trận chiến đã liền diễn ra, có thể nói từ đầu đến giờ mới có một người có thể khiến Vương Lâm giữ lại cái mạng cho hắn ta lâu đến như vậy. Tuy nhiên sau một hồi, tên kia vẫn không thể đánh bại được Vương Lâm, đến khi ánh sáng va chạm đã không còn, mà sương đen lay động, thân ảnh Vương Lâm mới từ từ hiện ra. Lúc này, chỉ thấy tên kia tay ôm khư khư cây kiếm rồi ngã xuống. Tuy vậy, Vương Lâm lại không lấy hồn phách của người này, nhìn thân xác tên kia nằm dưới mặt đất, Vương Lâm hử lạnh rồi liền bay đi. Đến đây thì hết tập 49 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.